lòng thành dân hiến nhan trồng, kính mong quốc tổ lai lâm giảng đàn, tái thịnh tâm thành dân một nén nhang, kính mong văn võ bá quan ráo đàn, tam thịnh nhang này kính thịnh tôn linh, hậu thân hiền Phật chứng minh trai đàn. Hậu thịnh nhang này thành kính sâu xa, những người chiến sĩ cộng hòa vong thân, biển đông tràn ngập sóng thần, cướp bao mạng sống người dân hiền lành. Thuyền nan vượt biển lên đêm, gặp cơn sóng dữ trầm mình biển sâu. Nhang này thành kinh thịnh cũng sâu, ông bà tiên tổ hãy mau hiện về. Nhang lòng thành kính đã xong, kính mong chư vị ông nhân giảng đàn, hương hoan dự lễ hiến phàm, tỏ lòng thành kính muôn vàng sâu xa. Nước non vẫn nước non nhà, giống nòi là hồng lạc vẫn là rồng thiên. Ấm hà an để quốc tổ thần thủy tiên. Hương
sĩ Trần Vân Việt Nam Cộng Hòa nhất bái. Lễ nghênh chiến sĩ Hoàng Sa Úc Đài Lợi và đồng minh nhất bái. Lễ nghênh nạn nhân vượt biên vượt biển Hải Trầm nhất bái. Lễ nghênh ông bà tổ tiên nội ngoại trong cộng đồng người Việt tự do hải ngoại nhất bái. Quốc Kỳ. Bình thân hành sơ hiến lễ. Nghề tự tôn sở chư tôn giả cử mình. Giai quỷ
nhất việc bác nhật tùy thời địa điểm hành lễ Footscray Park, Footscray. Chủ tịch cộng đồng người Việt tự do ông Nguyễn Quang Duy, trưởng ban quản trị đền thờ Quốc tổ và trung tâm bảo tồn di sản văn hóa Việt Nam công trình Bình Phước, cộng đồng cùng quốc gia, cộng đồng nam nữ đạo ấu, nhân vì lễ hội chợ Tết cộng đồng xuân Giáp Thìn, tế tổ cầu cho quốc thái dân an, do thượng cận dị nhau, các trà quả lễ vật, thứ phẩm chi vô cảm chiêu cáo, Phú Duy đưa cảnh thành hoàng hồng vàng đại vương sắc phong hai quốc biết vì thượng kỳ phước tất cáo lệ giả, hương thông minh nhuệ trí, văn võ thánh thần, vì sung cửu ngụ, uy nhiếp tướng lân, phong châu định cảnh quốc thế nhật tân, nam việt thủy hộ văn lan nghi quân, thập bát hương phù đạo hương thường, hương tinh phù an nhi phong đại tài, nhị thiên đại lộ truyền tối thượng, long phù kim hộ như huệ chân chân, bắc thân mười hiếu trường tương lai dinh linh viện, quốc tân từ đầu lần như lễ hội chợ Tết, khi lễ thường kỳ chạm các đức phúc dương cần cao, kính thỉnh tạ hữu văn võ dị thần, hầu thân hầu thánh hầu thị, và thể tướng sĩ chiến binh Việt Nam Cộng hòa và đồng minh đã hy sinh vì chính nghĩa, nạn nhân người bị hại trầm, nạn nhân sóng thần Biển Đông, ông bà tổ tiên hết thảy trong cộng đồng người Việt tại ngoài, đồng lai phối thường, nghệ quốc tổ ân quyền. Chuyển chúc giai quỳ tiến
ẩm ướt phù hộ.
sự viên tạ quốc tổ. Sát thứ nhất, sát thứ hai, sát thứ ba, đưa ra hai bên nha. Xong hả? Dắt luôn cái tổ ra. Phải cũng giống đó nha. Giờ mời họ ra đi chút gì á. Mình vô chụp hình vui em mà. Không quá nghỉ đứng. So when it's basically the years of
Giờ hát không thì dẫn dẫn, ai hát không không ai hát không tụ rồng tụ lăng một điểm game xong rồi. Chưa thấy nghiêm lại. Ăn xong. Quang Kha. Mỹ Hiền. Quang Kha và Mỹ Hiền kính chúc quý khách sức khỏe và gửi lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý tu sĩ nam nữ đại diện cho các tôn giáo, kính thưa quý chính trị gia đại diện cho các đảng, kính thưa quý quan khách đại diện cho các đoàn thể, quý ông bà và anh chị em đại diện cho cộng đồng người Việt tự do Victoria, xin hân hoan chào đón quý khách đã đến tham dự lễ hội Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 là năm Con Rồng. Mỹ Hiền and Quang Kha respectfully wish our esteemed guests good health and extend our warmest welcome. Honorable religious representatives, esteemed politicians representing various parties, distinguished guests representing different organizations, respected ladies and gentlemen, brothers and sisters, on behalf of the Vietnamese community in Australia, Victoria chapter, it is with great pleasure that we welcome all of you to the 2024 Lunar New Year Festival, the Year of the Dragon. Tết Nguyên đán luôn là dịp đặc biệt phản ảnh những giá trị truyền thống và phong tục quý báu của chúng ta. Sau 25 năm, đây là lần đầu tiên cộng đồng người Việt tự do Victoria quy tụ tại Footscray Park để cùng nhau hân hoan đón một mùa Tết đầy ắp sắc màu, hương vị, âm nhạc và trên hết là tình đồng hương sâu nặng, tái hiện không khí của Tết cổ truyền. Ladies and gentlemen, welcome to the special Lunar New Year celebrations. Today, for the first time in 25 years, the Vietnamese community in Australia, Victoria chapters, gathers at Footscray Park. We celebrate our rich traditions with a festival of colors,
flavors, music, and deep community spirit, bringing to light the atmosphere of our Lunar New Year. Rồng trong tiếng hát Việt còn được gọi là long. In Sino-Vietnamese, the dragon is also referred to as long. Nghĩ biết tại sao năm con rồng là năm đem đến sự tự hào nhất cho người Việt Nam không? I'm always proud to be the Vietnamese Australian. Can you please tell me why the Year of the Dragon is considered to be the most prideful for Vietnamese Australians? Trong truyền thuyết Việt Nam, Lạc Long Quân vị anh hùng của giống rồng và Âu Cơ là nàng tiên tuyệt sắc đã gặp nhau tại hồ Động Đình và sinh ra 100 quả trứng. Khi các trứng nở, 100 người con ra đời và mang dòng máu của cả rồng và tiên. Âu Cơ dẫn 50 người con lên núi, nơi họ sống với bản chất hiền lành và nhã nhặn. Lạc Long Quân đưa 50 người con còn lại xuống biển, nơi họ trở nên mạnh mẽ và quyết đoán. Kể từ đó, người Việt Nam tự hào về nguồn gốc con rồng cháu tiên của mình, hòa quyện giữa sức mạnh và sự nhân hậu. In Vietnamese legend, Lạc Long Quân, a heroic figure of dragon lineage, and Ogre, a supremely beautiful fairy, met at Động Đình Lake and bore 100 eggs. From these eggs hatched 100 children, carrying the bloodline of both dragons and fairies. Ogre took 50 of these children to the mountains, where they lived with gentle and refined natures. Lạc Long Quân led the remaining 50 to the sea, where they grew strong and determined. From then on, the Vietnamese people have always taken pride in their children of the dragon, grandchildren of the fairy heritage, a blend of strength and kindness. Thưa quý vị, đất nước Việt Nam của chúng ta mang dấu ấn sâu đậm của hình ảnh huyền thoại rồng. Quan sát bản đồ hình chữ S uốn lượn, ta có thể hình dung ra con rồng vĩ đại. Miền Bắc uy nghi như đầu rồng, miền Trung trải dài như thân rồng và miền Nam duyên dáng như đuôi rồng. Nổi bật nhất là đồng bằng sông Cửu Long ở phía Nam với 9 nhánh sông chảy dài ra biển, giống như 9 con rồng đang bay múa, tạo nên một trong những vùng đất nông nghiệp màu mỡ và phì nhiêu nhất Việt Nam. Our country, Vietnam, is deeply marked by the legendary image of the dragon. Observing the S-shaped curve of the map, one can envision a majestic dragon. The mighty north is the dragon head, the elongated central region as its body, and the graceful south as the dragon tail. Most notably, the Mekong Delta in the south, with the 9 river branches flowing into the sea, resemble night dragon in flight, making it one of the most fertile and bountiful agricultural area in Vietnam. Ok, vì hiện còn 3 điều nữa để liên tưởng rồng và nước Việt Nam. Điều nữa là trong triều đại của Lý Thái Tổ, khi ngài dời đô từ Hoa Lư đến một vùng đất rộng lớn hơn để phát triển đất nước. Khi đặt chân đến vùng đất mới, một sự kiện thần kỳ xảy ra là Lý Thái Tổ chứng kiến hình ảnh một con rồng bay vút lên trời. Được cảm hứng từ sự kiện này, ông đã đặt tên cho thủ đô mới là Thăng Long, có nghĩa là rồng bay, một vùng đất ngày nay chúng ta biết đến là Hà Nội. Many might not be aware that Hanoi, as is known today, was once called Thăng Long, a name ingrained in legend. During Emperor Lý Thái Tổ reign, he shifted the capital from Hoa Lư to a larger region to promote the country growth. It was in this new land that the remarkable event took place. Emperor Lý Thái Tổ saw a dragon rising toward the sky. Moved by this sight, he named the new capital Thăng Long, which means ascending dragon, now known to us all by Hanoi. Rồng bay lên thì phải có chỗ đáp xuống. Thêm nữa là ở Bắc Ninh gần vịnh Bắc Bộ có một vịnh gọi là vịnh Hạ Long, có nghĩa là rồng đáp xuống. Many might also be unaware that the famous Hạ Long Bay in northern Vietnam is named after a legend too, with its name translating to the bay where the dragon lands. Năm nay chúng tôi chọn tưởng nhớ về Sài Gòn trước 1975 làm chủ đề để ôn lại ký ức quý báu về Sài Gòn, nơi đông đầy kỷ niệm từ tuổi thơ đến tình yêu và gia đình. This year, we chosen Memories of Saigon pre-1975 as our theme to rekindle precious memories of Saigon, a city filled with sentiment from childhood, love, and family.
Chương trình văn nghệ sẽ tái hiện Sài Gòn xưa qua ca khúc và múa cùng gian hàng ẩm thực phản ánh hương vị thành phố. Chúng tôi hy vọng mỗi người Việt dù ở đâu sẽ tìm thấy một phần tâm hồn mình trong những giai điệu và hương vị này, nhắc nhớ về Sài Gòn yêu dấu. Our cultural program will bring to life the accent of old Saigon through songs and dance, along with food stores that capture the city's unique flavors. We hope every Vietnamese, wherever they may be, will find a piece of their heart in these melodies and tastes, bringing back fond memories of the beloved Saigon. Trong năm con rồng này và với chủ đề tưởng nhớ về Sài Gòn, thay mặt cho cộng đồng người Việt tự do Victoria, chúng tôi Quang Kha và Mỹ Hiền xin ưu ái gửi lời chúc Tết đến quý vị như sau. In this year of the dragon, and with the theme Memories of Saigon, on behalf of the Vietnamese community in Australia, Victoria chapter, Quang Kha and Mỹ Hiền extend our Lunar New Year greeting to all. Sau một năm trôi qua với bao nỗ lực và cống hiến không mệt mỏi, chúng ta đón chào năm mới, năm của rồng, biểu tượng của sức mạnh, may mắn và thịnh vượng. Chúng tôi xin chúc quý ông bà sức khỏe dồi dào, tâm hồn thanh thản và trải nghiệm nhiều niềm vui trong cuộc sống. After a year filled with relentless efforts and dedication, we welcome to the new year, the year of the dragon. Symbolizing strength, luck, prosperity, and wish. We would like to wish our respected elders abundant health, peace of mind, and many joyful moments in life. Xin chúc quý cô chú thành công liên Tết trong sự nghiệp, bình an trong tâm hồn và hạnh phúc trong gia đình. To our aunts and uncles, we wish continued success in your careers, peace in your heart, and happiness in your families. Xin chúc anh chị em sự nghiệp thăng hoa, tình yêu ngọt ngào và những khoảnh khắc quý báu bên người thân. To our brothers and sisters, flourishing career, sweet love, and precious moment with loved ones. Xin chúc các cháu học hành tiến bộ, sức khỏe mạnh mẽ và tuổi trẻ ắp đầy tiếng cười. To the younger generation, we wish you academic progress, robust health, and a youth filled with laughter. Và cuối cùng, xin chúc cho mỗi người trong chúng ta một năm mới an lành, hạnh phúc và tràn đầy hy vọng. Hãy để sức mạnh và tinh thần của rồng cũng như tình yêu dành cho Sài Gòn trước 1975 truyền cảm hứng và dẫn dắt chúng ta trên mọi nẻo đường. And finally, to each one of us, a peaceful, happy, and hopeful new year. May the strength and spirit of the dragon, along with our love for the pre-1975 Saigon, inspire and guide us all on our path. Chúc mừng năm mới! Happy New Year! Và sau đây chúng tôi xin mời cô Vi Nguyễn, Phó Chủ tịch của cộng đồng người Việt tự do Victoria phát biểu và gửi lời tri ân đến người dân tộc thổ dân Úc. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Ms. Vi Nguyen, Vice President of the Vietnamese community in Australia, Victoria Chapter, who will be acknowledging and paying respect to the indigenous community, including the First Nation peoples. I would first like to acknowledge the Wurundjeri people of the Kulin Nation and pay my respects to the elders past and present. Trước hết, chúng tôi xin tri ân bộ lạc tổ dân Wurundjeri thuộc vùng Kulin Nation, những người đầu tiên của đất nước này. Chúng tôi cũng xin tri ân những người trưởng tộc đã mất và còn hiện diện. Xin cảm ơn Vi, thank you Vi. Chúng tôi xin kính mời quý vị đứng lên để chào Quốc Kỳ Úc Việt. We would like to invite everyone to stand up for the singing of both the Vietnamese and the Australian national anthems. Xin mời chị Kim Lệ, Thùy Kim, Anh Minh, Quang Kha, Mỹ Hiền, AVA, Brandara, AVC, AVAC, Freedom Club và ban hợp ca cộng đồng cùng hợp ca.
Our land abound in nature's gift of beauty rich and rare. In history's page, let every stage advance Australia fair. In joyful strength, and let us sing advance Australia fair. Vì tương lai của dân cùng sống và khói trên, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, dù cho người người trên sông lao thu đưa lên bao đeo lên bao nổi sông nước biên phải cờ giải huy người nông dân vững bền tôn chính cùng cho quyết chiến đấu là nước ta cho tiếng muôn đời đông rơi màu hiên rừng rơi cờ nắng rơi rơi bao hạt cho khói cờ con cờ đằng xa ô hào đổi gió xứ danh miền đất nước màu hồng. Sau đây chúng ta cùng dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ và tri ân công đức các bậc tiền nhân, những chiến sĩ và đồng bào đã hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ tự do, dân chủ và nền độc lập của dân tộc Việt Nam. Let us take a moment to reflect and honor the sacrifices made by our ancestors, the courageous soldiers, and the fellow citizens who fought for Vietnam's freedom, democracy, and independence. Chúng ta cùng nhớ đến những người đã vượt biển tìm tự do và các tù nhân lương tâm, những nhà đấu tranh đã dũng cảm hy sinh trong ngục tù cải tạo vì tự do, dân chủ. We also pay tribute to those who lost their life at sea in search of freedom, as well as the conscientious prisoners and activists who endure hardship in re-education camps for the cause of democracy. Mỗi linh hồn đã ra đi không chỉ là niềm tin và hy vọng mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho thế hệ sau. Each departed soul served as the beacon of hope and inspiration for future generations. Please bow your head as we observe this reflective moment to begin our minute of silence. Hãy cùng cúi đầu nghiêng mình trong khoảnh khắc tĩnh lặng này để bắt đầu giây phút mặc niệm.
Thank you, ladies and gentlemen. Please be seated. Xin mời quý vị an tọa. We extend our warmest welcome to distinguished guests from the government bodies, local councils, and community representatives for gracing us with your presence at this Lunar New Year festival. Your attendance adds great significance to our celebration, and we are truly honored by your participation. Chúng tôi xin gửi lời chào mừng nồng nhiệt nhất đến với các quý khách từ các cấp chính quyền, các hội đồng thành phố địa phương và các tổ chức cộng đồng đã vinh dự có mặt tại lễ hội Tết Nguyên đán này. Sự hiện diện của quý vị quan khách làm tăng thêm ý nghĩa to lớn cho lễ hội và chúng tôi rất vinh dự chào đón quý vị. Well, can I here? We'd like to acknowledge the presence of Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của the Honorable Andrew Galt, Minister of Immigration, Citizenship and Multicultural Affairs, Dr. Daniel Molino, MP, Member for Fraser, Chair of Standing Committee on Economics, Ms. Natalie Solomon, MP, State Member for St. Albans, Minister for Veterans, Youth, Small Business, Miss Katie Hall, Member of Footscray, David Southwick, MP, Deputy Leader for the Liberal Party, Shadow Minister for Major Projects, Shadow Minister for Transport, Infrastructure, for Trade and Investment, and for Cost of Living. Mr. Trung Lu, Member for Western Metropolitan Region, Shadow Parliamentary Secretary for Multicultural Affairs. Mrs. Moira Dimi, Member for Western Metropolitan Region. Mr. Adam Bland, MP, Federal Member for Melbourne, Leader of the Australian Greens. Councillor Thúy Đặng, Councillor of the City of Greenbank, Grassland Ward, Councillor Sam David JP, Councillor of the City of Greenbank, Harvester Ward, Councillor Lloyd Trum, Councillor of the City of Greater Dandenong, Springvale South Ward, Dr. Kieu Ting Yung, former member of Victorian Parliament. Miss Katerina De Montes, Community Fundraising Manager, Western Health Foundation. Miss Jan Connolly, Senior Manager, Major Gifts, Western Health Foundation. Ông Đặng Văn Đạt, Chủ tịch Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Ông Nguyễn Bé, Ban chấp hành Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, đại diện cho gia đình nhảy dù. Ông Nguyễn Hữu Kiệt, Ban chấp hành Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Ông Phạm Ngọc Tiền, Visitor Experience Managers Events, The Shrine of Remembrance. Ông Nguyễn Văn Dũng, Hội Ái Hữu Không quân. Ông Trương Văn Công, gia trưởng gia đình Mũ Đỏ. Ông Nguyễn Khắc Thi, gia trưởng gia đình Biệt Cách Du. Ông Nguyễn Bình, gia đình Hải quân Hàng Hải. Ông Đỗ Văn Thắng, gia đình Hải quân Hàng Hải. Ông Châu Đình Lợi, gia đình Hải quân Hàng Hải. Ông bà Nguyễn Hữu An, gia đình Biệt Động Quân. Đỗ Ngọc Phương, gia đình Biệt Động Quân. Ông bà Nguyễn Hữu Thiện, Hội cựu sinh viên Sĩ quan Thủ Đức. Bà Huỳnh Bích Cẩm, Founder and President, sáng lập viên kiêm Hội trưởng Hội Phụ nữ Việt Úc. Bà Trần Đăng Thanh Khâm, Founder and Vice President of WA, sáng lập viên kiêm Phó Hội trưởng Hội Phụ nữ Việt Úc. Ông bà Lê Vinh Quy, Câu lạc bộ tự do Freedom Club. Luật sư Trần Đức Dũng. Ông Frank Chan, Happy Reception. Ông bà Nguyễn Huy Nhạc. Ông Thái Đắc Dương, hiệu trưởng trường Việt ngữ Lạc Hồng. Cô Vũ Uyên. Bà Thiên Thu, Đài Phát thanh Biển xứ FM 88.9.
Ông Nguyễn Long, Đài Phát thanh Biển xứ FM 88.9. Ông Nguyễn Hồng Anh, chủ bút báo TV Tuần Sang. Ông Hướng Dương, Facebook Live. Ông Bùi Quốc Hùng, báo Nhân quyền Online. Ông bà Trần Ngọc Thọ, cựu chủ tịch cộng đồng người Việt tự do tại Victoria, former president of VCA Vic. Ông bà luật sư Nguyễn Tân Hải, cựu chủ tịch cộng đồng người Việt tự do tại Victoria, former president of VCA Vic. Ông bà bác sĩ Phạm Hữu Phước, cựu chủ tịch cộng đồng người Việt tự do tại Victoria, former president of VCA Vic. Ông Trần Khánh Dư, đại diện Phật giáo Hòa Hảo, quyền chủ tịch hội đồng cố vấn và giám sát Acting President Advisory and Monitoring Council. Bà Hoàng Kim Ánh, ủy viên hội đồng cố vấn và giám sát. Bác Lê Cẩm Vân, mẹ bà Hoàng Kim Ánh. Cô Thịnh Nguyễn. Bà Yến Bùi, Hội Cao niên Văn hóa Việt VSCA. Ông Chu Minh Sơn, bà Lê Thị Phương Lan, bà Trần Mỹ Hạnh, Hội trưởng AVA Boroondara Senior Citizen. Ông Phan Văn Hải, hội trưởng AVA Boroondara Senior Citizens. Bà Đỗ Lan Hương, Hội Ái hữu Cao niên Brisbane. Ông Nguyễn Văn Luận, Hội Ái hữu Cao niên Brisbane. Ông bà Huỳnh Hoa, trưởng Hội Cao niên Blackburn. Bà Huỳnh Thị Toàn, bà ngoại của Nathan. Sau đây là những tên được viết bằng tay. Nếu con Kha có mà phát âm sai thì con Kha xin lỗi trước. These are handwritten names. If I mispronounce, I apologize in advance. Robbie Adams, Senior Surgeon in charge of Westgate Proactive Unit. Sue Burgess, Director of Public Program. Colin Campbell, Leading Firefighter. Ron Haywood, Leading Firefighter. Sonia Rogulgi, Leading Firefighter. Trương Tấn Phát, trưởng ban điều hành cộng đồng công giáo. Ông Nguyễn Quốc Thịnh, đại diện đảng Việt Tân. Ông Trương Tấn Phát, trưởng ban điều hành cộng đồng công giáo Việt Nam, tổng giáo phận Melbourne. Cô Thủy Tạ. Ông Nguyễn Văn Dũng, hội trưởng hội không quân. Thanh Vân Senvat, Mehmet Balikal, Footscray Turkish Community. Bà Trần Ngọc Lanh. Phương Video, Lưu Minh Sơn, Nguyễn Thanh Ngọc, cựu chủ tịch cựu quân nhân. Hiệp Nguyễn, VASA Vic Springvale. Vĩnh Trình, chủ tịch câu lạc bộ bóng bàn. Xin lỗi, Vinh Trịnh, chủ tịch câu lạc bộ bóng bàn. Huỳnh Hoa, Trần Ngọc Thi, đại diện hội cao niên Blackburn, phó hội cao niên Blackburn. Các ủy viên xin phép bước vào trong cho nó đỡ nắng chút xíu. Con Kha và Mỹ Hiền xin thay mặt cho ban tổ chức, chúng tôi xin tri ân các nhà tài trợ, các tình nguyện viên đã không ngần ngại bỏ rất nhiều thời gian công sức sau hội trường cả tháng nay để giúp cho lễ hội được thành công. Các đoàn thể, hội đoàn, công ty đã có những đóng góp tổ chức và xây dựng cho hội chợ Tết cộng đồng mừng Xuân Giáp Thìn 2024 với chủ đề Nhớ về Sài Gòn. On behalf of the event organizers, the Vietnamese community in Australia, we extend our heartfelt thanks to all who make this event possible. Our sincere appreciation goes out to our sponsors, whose generous support was instrumental in bringing this celebration to life. A special mention to our dedicated volunteers for their tireless effort behind the scene, ensuring the success of this event. We also want to acknowledge the community groups and companies whose contribution have made our Tết celebration a memorable experience for all. Thank you for your support, which has made this event a cherished and enjoyable experience with everyone involved. Và sau đây là những nhà tài trợ. These are our sponsors. Thank you, Victoria State Government, Maribyrnong City Council, Australian Vietnamese Women's Association, Hollywood Now,
Bang UB Production, Happy Reception, Claudia Nguyễn Counselor, City of Yarra, Hội Nhã Y Dược, Hội Thương gia Richmond, Hội Thương gia Footscray và Chùa Quang Minh. Xin được trân trọng cảm ơn Victoria Police, Fire Rescue Victoria, St. John Ambulance, State Emergency Services, GPS Power Generator, Melbourne Temporary Fencing, People Marquis, K&H Sign, DV Marquis, Vietnamese Student Associations, Phu Đông Scout Group, Gia đình Phật tử Chánh Đạo, Hội Thiếu nhi Thánh thể, Hội Bonsai và tất cả các ban ngành của cộng đồng xin được nhận đây lời trân trọng cảm ơn. Thank you all sponsors. Và sau đây chúng tôi xin mời ông Chủ tịch Nguyễn Quang Duy và ban chấp hành của cộng đồng người Việt tự do Victoria lên sân khấu để có đôi lời cùng quý khách. Ladies and gentlemen, with pleasure, I would like to introduce to you the president of the Vietnamese community in Australia, Victoria chapter, along with their esteemed committee member, Mr. Nguyễn Quang Duy. My Vice President of Internal Affairs, Ms. Vi Thủy Nguyễn. My Vice President of External Affairs, Mr. Nathan Nguyễn. Acting Vice President, Finance and Planning, Ms. Jennifer Trung. Secretary, Ms. Liên Thu Thị Nguyễn. Treasurer, Ms. Hương Kim Nguyễn. May I also invite the following people to stage. The subcommittee, Head of Women's Subcommittee, Mrs. Việt Nga Nguyễn. Deputy Head of Women's Subcommittee, Mrs. Vinh Thị Trương. Deputy Head of Women's Subcommittee, Ms. Liên Thu Thị Nguyễn. Head of the Community Center, Đền thờ Quốc Tổ, Mr. Phước Đình Trịnh. Secretary of the Community Center, Ms. Kim Nguyễn. Treasurer of Community Center, Ms. Trâm Bảo Ngô. Head of Legal and Community Center Development Subcommittee, Mr. Tân Hải Nguyễn, OAM. Head of Fundraising Subcommittee, Mrs. Thụy Hồng Cúc Nguyễn. Deputy Head of Fundraising Subcommittee, Mr. Hoàng Chính Đan. Head of Entertainment Subcommittee, Ms. Thụy Kim Lê. Deputy Head of Entertainment Subcommittee, Ms. Kim Lê. Head of Communications Subcommittee, Mr. Hà Công Nguyễn. Head of Education Subcommittee, Mrs. Yến Bùi. The Constitution Amendment Committee, Head Mr. Nguyễn Duy Nhạc. Deputy Head Ms. Mary Triệu. Member Mr. Nguyễn Tân Hải, OAM Lawyers. Member Mr. Nguyễn Hữu Thiện. Assistant to the President, Manager and Coordinator of Community Activities, Mr. Hải Phạm. Manager and Coordinator of Social Services Activities, Mr. Thi Nguyễn. These are the members of the Advisory and Prudential Council. Acting President, Mr. Dư Khánh Trần. Secretary, Mr. Thạch Công Lý. Commissioner, Mrs. Hoàng Kim Ánh. Quý vị cho một tràng pháo tay cho chấp hành ạ. Xin mời Chủ tịch Cộng đồng có vài lời chia sẻ cùng quý khách. Mời ông Nguyễn Quang Duy. Ladies and gentlemen, we would like to invite Mr. Nguyễn Quang Duy, President of the Vietnamese community in Australia, Victoria chapter, to deliver his speech. Thank you, thank you, Quang Kha. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Vietnamese community, we wish you and your family have a happy new year, Year of the Dragon. We would like to thank you
the Victorian State Government. Thank you, the City of Maribyrnong. Thank you, many sponsors. Thank you, donor and contributor who help financially support to our Tết Festival. We also would like to thank you to the thầy Thích Phước Tấn. Thank you, Papa. Thank you, in particular, thank you, Mayor Phúc Lâm, who help us to lobby to have the festival in come back to Footscray Park. And I also would like to thank you all of the volunteers, all of the people who help us to organize this festival. The theme of this festival is remembering Saigon. We remember Saigon, the capital of Vietnam, South Vietnam, the Republic of Vietnam. We remember that to a nation that they have free and democracy. We remember Saigon to remember that after 1975, when the communists took over our country, we have to leave our country. And we remember that Australia opened their arm and heart to accept us to come to settle in Australia. And at the end, we remember, so we thank you to all of you, and we thank you Australia who help us to settle in Australia. And next year it will be 50 years from 1975 to 2025. This year we organize this Tết Festival. Next year we will be here to celebrate our 50th anniversary of the Vietnamese refugees settled in Australia. I have a few Vietnamese to speak to our Vietnamese. Kính thưa quý vị quan khách, kính thưa quý vị đồng hương, thì thưa quý vị là đầu tiên là xin thay mặt cho cộng đồng người Việt tự do tại Victoria, xin có lời chúc quý vị và gia đình một năm mới được vạn sự như ý, an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe. Thì thưa quý vị, chúng tôi muốn cảm ơn tới chính phủ tiểu bang Victoria, tới hội đồng thành phố Maribyrnong, tới rất là nhiều quý vị đã bảo trợ cho cái tổ chức cái hội chợ Tết năm nay, cũng như là rất là nhiều những mạnh thường quân đã đóng góp để có được cái hội chợ Tết này. Không có cái sự đóng góp của quý vị, rất khó cho chúng tôi có thể tổ chức được. Và thưa quý vị là cũng nhân cái cơ hội này, chúng tôi cũng xin cảm ơn thầy Thích Phước Tấn, xin cảm ơn hội thương gia Footscray, và đặc biệt là xin cảm ơn bà thị trưởng Cúc Lâm, là những người đã rất có nhiều nỗ lực để cho sau 25 năm chúng ta có thể quay trở lại được và tổ chức hội chợ Tết tại công viên Footscray. Và cuối cùng là cũng là cảm ơn tất cả quý vị thiện nguyện viên đã đóng góp để có được cái buổi hội chợ Tết ngày hôm nay, cũng như cảm ơn sự tham dự của tất cả quý vị. Thì thưa quý vị là cái đề tài, cái chủ đề của hội chợ Tết năm nay là nhớ về Sài Gòn. Chúng ta nhớ về Sài Gòn để nhớ về một cái Việt Nam Cộng Hòa thanh bình, và nhớ về một cái thể chế Việt Nam Cộng Hòa nhân bản, dân tộc và tự do. Chúng ta nhớ về đất nước của chúng ta trước 75 là một quốc gia tự do. Chúng ta nhớ về Sài Gòn để nhớ tới những cái ngày tháng mà Cộng sản chiếm miền Nam, và từ đó đất nước chúng ta
ta không còn tự do, chúng ta phải bỏ nước ra đi. Thưa quý vị, là khi chúng ta ra đời bỏ đất nước thì là người Úc đã mở rộng bàn tay, mở rộng trái tim để đón chào chúng ta. Chúng ta nhớ về Sài Gòn để chúng ta sẽ có một cái cơ hội để cảm ơn những cái nước Úc đã giúp cho chúng ta định cư ở tại Úc này. Và cuối cùng một lần nữa xin chúc quý vị và gia đình một năm mới được vạn sự như ý. Xin cảm ơn tất cả. Thank you very much. Xin cảm ơn. Một tràng pháo tay cho ông Chủ tịch Công đoàn, ông Nguyễn Quang Duy. Thank you, Mr. Nguyễn Quang Duy, President of the Vietnamese Community in Australia, Victorian Chapter. Để tiếp tục chủ đề nhớ về Sài Gòn trước 1975, thưa quý vị, Ghé bến Sài Gòn là một ca khúc trữ tình được sáng tác bởi nhạc sĩ Văn Phụng và lời được viết bởi nhạc sĩ Huyền Linh vào năm 1958. Sau đây là màn trình diễn đặc sắc của nhóm múa Âu Cơ sẽ trình bày ca khúc này. Ghé bến Sài Gòn can be translated as stop by Saigon's wharf or visit Saigon's pier. It's a sentimental song written by musician Văn Phụng and lyricist Nguyễn Huỳnh Linh in 1958. Now let's enjoy a beautiful performance of this song by the dance group Âu Cơ. Please give Âu Cơ dance group a big round of applause. Xin quý vị cho một tràng pháo tay chào đón nhóm múa Âu Cơ. Sài Gòn trốn đây là ngọn phiến đông vẫn đã lưng danh.
Sài Gòn là nơi du khách dập dồn từ Nam Châu tới miền Nam thủ đô. Và công nhân chung tàu đò, người xe buôn bán hẹn hò, người dân nó ấm sống đời tự do. Vâng, kính thưa quý vị, một tràng pháo tay thật lớn cho nhóm múa Âu Cơ. Ladies and gentlemen, with great honor, I would like to invite our first guest speaker, the Honorable Dr. Daniel Molino, Federal Member for the Divisions of Fraser, Chair of Standing Committee on Economics, representing the Prime Minister of Australia, Mr. Anthony Albanese. Kính thưa quý vị, chúng tôi rất hân hạnh được giới thiệu đến quý vị vị khách mời đầu tiên phát biểu trong chương trình sáng nay. Đó là tiến sĩ dân biểu Daniel Molino, dân biểu liên bang vùng Fraser. Ông cũng là đại diện cho ngài Thủ tướng Úc Châu Anthony Albanese, sẽ truyền đạt thông tin chúc Tết từ Thủ tướng đến với cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Một tràng pháo tay thật lớn để đón chào ông. Thank you. Can I begin by acknowledging the traditional owners of the land on which we meet and pay my respects to their elders, past, present, and emerging. Chúc mừng năm mới Giáp Thìn. Happy New Year of the Dragon. Đầu tiên là ông xin ghi nhận chúng ta đang đứng ở trên lãnh thổ của người thổ dân, và ông xin gửi lời trân trọng nhất đến cho tất cả những người cao niên của cộng đồng thổ dân, và đồng thời ông cũng chúc mừng năm mới quý vị đang nghe. Can I begin by acknowledging the President of the VCA Victorian chapter, Zui Quang Nguyen, and all of your committee. You have put in an incredible effort today, and it's a remarkable event. Thank you very much for moving it to the western suburbs, to here at Footscray Park for the first time in 25 years. Và đầu tiên là ông xin gửi lời khen ngợi Chủ tịch cộng đồng Nguyễn Quang Duy cũng như là tất cả những người đã đóng góp để đem một cái lễ hội rất là vui đến với vùng Footscray, đến vùng với miền Tây của Melbourne. And can I also thank all the many volunteers? I understand volunteers were working until 2 a.m. last night. Incredibly hard work. And of course also all the performers, the Olco dance group, Australia Vietnamese Arts, and of course all the lion and dragon dancers. It's amazing how skillful and artistic you are in so much heat. Tôi cũng xin cảm ơn tất cả những thiện nguyện viên, những người đã đóng góp công sức. Có nhiều người đã làm việc tới 2 giờ khuya ngày hôm qua, cũng như tất cả những cái người trong nhóm múa, nhóm văn hóa, sinh hoạt văn hóa, những người trong đội múa lân. Xin cảm ơn tất cả những sự đóng góp của quý vị. I just want to briefly acknowledge some of my colleagues. The Federal Minister for Immigration and Multiculturalism, Andrew Giles, is coming here later. He has been a champion of multiculturalism and the Vietnamese community for many years, and has championed many important projects for the Vietnamese community in Fraser. And can I also acknowledge my federal colleague Adam Band, who is here. Tôi xin ghi nhận sự có mặt của Tổng trưởng di trú, trước đây là di trú, bây giờ là Bộ Nội vụ đó, và ông Andrew Giles, ông đang bận và ông sẽ tới vào lúc sau này. Ông là luôn là người đã luôn luôn ủng hộ cộng đồng Việt Nam rất là tích cực, cũng như là có ông dân biểu Adam Band, ông cũng xin chào mừng. And we also have Natalie Suleiman and Katie Hall, who are local state MPs and champions of the community. And of course Tien Kieu, who was a state MP and a long-time leader in the Vietnamese community. And Trung Lu and David Southwick and Maura Deeming. So many state MPs. And of course also we have Thuy Dang and Sam David and Jasmine Nguyen. And Cook Lam has played such a critical role in getting this to Footscray Park, and Claudia Nguyen. I'd just like to acknowledge that all 3 levels of government being here shows how important this event is. Đồng thời cũng ghi nhận sự đóng góp, sự có mặt của tất cả những quý vị dân biểu địa phương, quý vị trong các hội đồng dân biểu các thành phố, và tên nhiều quá tôi nhớ không hết nổi, nên ông xin chào đón tất cả những quý vị đó. And I'd just like to give a brief message from the Prime Minister, Anthony Albanese.
He says the Vietnamese community is an incredibly important community in the broader Australian society. Many of the Vietnamese community came here in very challenging circumstances in the 1970s and 1980s. Despite those difficulties, the community has shown great resilience and flourished, and I pay tribute to it. I would like to wish everybody a happy year of the dragon, the most auspicious of the years within the zodiac, a year that reflects good luck, prosperity and honour. Ông cũng xin gửi lời nhắn của Thủ tướng Úc Anthony Albanese, và ông nhắn với chúng ta rằng cộng đồng Việt Nam ngày nay là một thành phần rất là quan trọng trong cái cộng đồng lớn của Úc, và ông xin chúc chúng ta một năm mới thịnh vượng. Năm nay là năm Con Rồng, một năm rất đặc biệt, và xin chúc tất cả quý vị một năm an khang thịnh vượng. And the Prime Minister says that he wishes everybody a prosperous and happy 2024. And I would just like to add, personally, I feel very privileged to be a representative in an area where there is such a significant and vibrant Vietnamese community. And I would like to acknowledge the VCA's theme of this year, Remembering Saigon, and of course acknowledge that next year is also going to be a very, very important year. And I look forward to celebrating this year, but also 2025, the 50th anniversary with all of you. And thank you very much for the chance to be here today. Một lần nữa xin nhắc lại lời chúc Tết của Thủ tướng Anthony Albanese, chúc quý vị một năm 2024 thịnh vượng an khang, và ông cũng xin thêm một phần riêng của ông là ông rất hãnh diện được làm đại diện cho một vùng miền Tây, trong đó có cộng đồng người Việt, là một cộng đồng rất sinh động và năng nổ, và chúc chúng ta một năm thịnh vượng. Và ông cũng biết năm tới chúng ta sẽ kỷ niệm 50 năm định cư của người Việt tại đây, và ông xin chúc tất cả chúng ta có nhiều sức khỏe và một năm thịnh vượng an khang. Thank you, Dr. Daniel Molino. Xin cảm ơn ông Daniel Molino rất nhiều. Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to our next guest speaker, Miss Katie Ho MP, member of Footscray. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu bà Katie Ho, đại diện cho liên bang khu Footscray, lên sân khấu để gửi những lời chúc Tết tốt đẹp đến quý vị. Thank you. Chúc mừng năm mới. I'd like to begin by acknowledging the traditional custodians of the land on which we meet. We're on Wurundjeri country, and I pay my the extraordinary work of all of the people who have put today's event together. Yui Quan Nguyen, the President of the Vietnamese Community in Australia Victorian Chapter, Executive Committee members of the Vietnamese Community in Australia, federal and state parliamentary colleagues and distinguished guests. Here in my electorate of Footscray, and I'm very pleased that this Tet festival is coming back home to Footscray itself, to the preservation of Vietnamese culture, heritage and tradition since 1976.